Liên quan đến cuộc đối đầu ở Đông Âu, các chuyên gia kinh tế cho rằng do chi tiêu quá nhiều ở Ukraine, có thể Nga phải tăng thuế để bù lại. Trong khi đó, để đối phó với lệnh áp trần giá dầu của G7, Nga đang dùng những siêu tàu rất lớn của Trung Quốc để vận chuyển dầu. Ở phía bên kia, Phần Lan cho biết có thể sẽ gửi xe tăng Leopard hỗ trợ Ukraine. Những vấn đề nổi cộm khác trên toàn cầu. Mỹ ủng hộ Nhật mở rộng năng lực quốc phòng. Công tố viên đặc biệt được trao quyền điều tra Tổng thống Joe Biden là ai? Tổng thống Syria nêu điều kiện đàm phán với Thổ Nhĩ Kỳ. Tất cả sẽ có trong chương trình thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Một số nhà kinh tế cho biết Nga đang trở nên quá phụ thuộc vào nguồn thu từ dầu mỏ để hỗ trợ ngân sách khi nước này tăng cường chi tiêu cho quốc phòng, đồng thời cảnh báo rằng chính phủ Nga có thể phải tăng thuế nếu giá dầu thô không đáp ứng được kỳ vọng trong năm nay. Giá dầu Urals, mặt hàng xuất khẩu chính của Nga, đã giảm hơn 20% kể từ đầu tháng 12 khi các quốc gia phương Tây do nhóm G7 dẫn đầu áp mức giá trần 60 đô la Mỹ một thùng đối với xuất khẩu dầu của Nga, để hạn chế khả năng tài chính của Moscow cho chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Lệnh trừng phạt của phương Tây và lệnh cấm vận của EU khiến Nga khó xuất khẩu dầu hơn. Nga đã dựa vào Trung Quốc và Ấn Độ, lần lượt là nhà nhập khẩu dầu lớn nhất và lớn thứ ba thế giới để lấp đầy khoảng trống. Theo ngân hàng Alpha, sự phụ thuộc vào dầu mỏ khiến ngân sách Nga ngày càng đáng lo ngại. Các nhà phân tích nói rằng khi chính phủ Nga tăng chi tiêu hơn 25% vào năm 2022, một phần để tài trợ cho quân đội hoạt động ở Ukraine, giá dầu cần thiết để chính phủ cân bằng ngân sách đã tăng từ 67 lên 101 đô la Mỹ một thùng. Tính cả các khoản chi trị giá 27,5 tỷ đô la Mỹ của tập đoàn năng lượng nhà nước Gazprom vào năm ngoái, giá dầu thực tế cần thiết để cân bằng ngân sách có thể lên tới 115 đô la Mỹ một thùng. Hồi tháng 12, Bộ trưởng Tài chính Nga Anton Silunov cho biết khoản lỗ ngân sách của Nga năm 2022 lên tới 49 tỷ đô la Mỹ, tương đương 2,3% tổng sản phẩm quốc nội và có thể vượt quá 2% vào năm 2023 do mức trần giá dầu hạn chế doanh thu xuất khẩu của Nga. Bà Natalia Olova, nhà kinh tế trưởng tại Alfa-Bank cho biết, khi có sự chênh lệch lớn giữa giá thực tế của dầu và giá cân bằng, chính phủ có thể giữ cân bằng thông qua vay mượn. Một số biện pháp cần thiết khác để điều chỉnh chính sách tài khóa là cắt giảm chi tiêu hoặc tìm kiếm các khoản thu bổ sung. Bà nói thêm, với việc Tổng thống Vladimir Putin dự kiến sẽ tranh cử nhiệm kỳ thứ 5 trong cuộc bầu cử diễn ra vào năm 2024 và các cuộc bỏ phiếu ở một vài khu vực sẽ diễn ra vào cuối năm 2023, việc cắt giảm chi tiêu là điều không thể xảy ra. Các nhà kinh tế của Renaissance Capital cho biết, ngân sách năm ngoái nghiêng nhiều về chi tiêu quốc phòng đã làm tăng nguy cơ phải tăng thuế cao hơn trong trung hạn. Thứ trưởng Bộ Tài chính Alexei Zayanov đã gợi ý về khả năng tăng thuế vào tháng 12, cho thấy chính phủ sẽ tiếp tục xem xét các lĩnh vực có khả năng đánh thuế cao hơn vào năm 2023. Không rõ những lĩnh vực nào sẽ phải đối mặt với việc tăng thuế và gánh nặng sẽ đè lên người dân ở mức độ nào. Thứ trưởng Zayanov thông tin, thuế giá trị gia tăng, thuế lợi nhuận và thuế thu nhập sẽ không thay đổi, nhưng các ngành công nghiệp khác có thể phải đối mặt với hóa đơn thuế cao hơn. Ông nói, phân tích chi tiết và thực chất cho phép chúng tôi vẫn tìm thấy các lĩnh vực khai thác tài nguyên, nơi hình thành tỷ suất lợi nhuận cao và có thể tăng thuế mà không gây hại cho hoạt động đầu tư, cũng như vận hành của các công ty. Chính phủ Nga đã tăng mạnh thuế đối với ngành dầu khí trong giai đoạn 2023-2025, mức tăng lớn nhất trong lịch sử ngành này. Khi các hoạt động quân sự kéo dài 10 tháng ở Ukraine vẫn tiếp tục, các biện pháp trên dự kiến sẽ mang lại thêm 3,6 ngàn tỷ rúp cho ngân sách Nga trong 3 năm tới. Tuy nhiên, một phân tích của Reuters cho thấy Nga sẽ chi tổng cộng 9,4 nghìn tỷ rúp, tương đương 140 tỷ đô la Mỹ riêng cho quốc phòng và an ninh trong năm 2023, tức là gần 1/3 ngân sách, vẫn ít tiền hơn cho y tế, giáo dục và nghiên cứu. Xung đột ở Ukraine và hàng loạt lệnh trừng phạt của phương Tây đã làm đảo lộn một số lĩnh vực của kinh tế Nga, các ngân hàng lớn nhất của nước này khỏi mạng lưới tài chính toàn cầu SWIFT, hạn chế khả năng tiếp cận công nghệ và hạn chế khả năng xuất khẩu dầu. Trong khi chính phủ và ngân hàng trung ương đã thừa nhận những khó khăn, nhiều quan chức vẫn nói rằng nền kinh tế Nga đang phục hồi và các biện pháp trừng phạt đã gây thiệt hại ngược lại cho phương Tây bằng cách đẩy lạm phát và giá năng lượng lên cao.
Ít nhất 4 siêu tàu chở dầu thuộc sở hữu của các công ty Trung Quốc đang vận chuyển dầu thô Urals từ Nga đến Trung Quốc, khi Moscow tìm kiếm các tàu để vận chuyển dầu xuất khẩu sau khi giá dầu bị G7 áp trần, áp dụng với cả các dịch vụ vận chuyển hàng hóa và bảo hiểm của phương Tây. Trung Quốc, nhà nhập khẩu dầu hàng đầu thế giới, tiếp tục mua dầu của Nga bất chấp lệnh trừng phạt của phương Tây. Sau khi Tổng thống Vladimir Putin và Chủ tịch Tập Cận Bình đưa ra khái niệm quan hệ đối tác không giới hạn vào đầu năm 2022. Các nguồn tin cho biết, siêu tàu chở dầu thứ 5 hoặc tàu chở dầu thô rất lớn khác đang vận chuyển dầu thô đến Ấn Độ. Giống như Trung Quốc, Ấn Độ tiếp tục mua dầu của Nga được bán với giá chiết khấu khi nhiều người mua phương Tây chuyển sang các nhà cung cấp khác. Tất cả 5 chuyến hàng đã được lên kế hoạch từ ngày 22 tháng 12 đến ngày 23 tháng 1. Giới hạn giá được G7 đưa ra vào tháng 12 cho phép các quốc gia bên ngoài Liên minh châu Âu nhập khẩu dầu vận chuyển bằng đường biển của Nga, nhưng lại cấm các công ty vận chuyển có hợp đồng bảo hiểm và tái bảo hiểm với các đối tác G7 trong việc xử lý các lô dầu thô của Nga, trừ khi dầu được bán với giá dưới 60 đô la Mỹ một thùng. Khi Mỹ và đồng minh cố gắng bóp nghẹt nguồn thu từ năng lượng của Nga để hạn chế khả năng tài trợ cho cuộc chiến ở Ukraine, Nga đã nhanh chóng chuyển hướng xuất khẩu dầu mỏ từ châu Âu vào năm ngoái, chủ yếu sang châu Á. Các chuyến đi dài hơn, giảm giá mạnh và giá cước vận tải cao kỷ lục đã ăn vào lợi nhuận. Nhưng việc sử dụng tàu chở dầu siêu lớn trên các tuyến đến châu Á giờ đây có thể cắt giảm chi phí vận chuyển. Bộ Năng lượng và Vận tải Nga từ chối bình luận về thông tin. Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã không trả lời yêu cầu bình luận. Bắc Kinh trước đó gọi các biện pháp trừng phạt của phương Tây đối với Nga là bất hợp pháp. Bộ trưởng Dầu mỏ Ấn Độ Hardeep Singh Puri cho biết trong một cuộc họp báo hôm thứ Năm ngày 2 tháng 1 rằng Ấn Độ sẽ mua dầu từ bất cứ nơi nào họ có thể đảm bảo mức giá rẻ nhất. Các nguồn tin trong ngành cho biết nhiều nhà máy lọc dầu Ấn Độ đang đảm bảo mức chiết khấu từ 15 đến 20 đô la Mỹ một thùng đối với dầu từ Nga. Nga đang gửi dầu Urals từ các cảng phía Tây của mình để trung chuyển tới các siêu tàu chở dầu Lauren 2, Moskva S, Catalina 7 và Natalina 7. Tất cả đều treo cờ Panama hướng đến Trung Quốc, trong khi tàu Sao Paulo đã đến gần Ấn Độ. Dựa trên dữ liệu của công ty Icon và cơ sở dữ liệu hàng hải công cộng, Lauren 2 được quản lý bởi công ty trách nhiệm hữu hạn Reti của Trung Quốc, Catalina 7 thuộc sở hữu bởi công ty Kenneth Venatiki của Hồng Kông và Natalina 7 thuộc sở hữu bởi công ty Arisman của Hồng Kông, trong khi Monica S thuộc sở hữu bởi công ty Gapili của Trung Quốc. Báo chí không thể liên hệ với chủ sở hữu và người quản lý các tàu này vì thiếu thông tin công khai về họ. Giám đốc điều hành của một công ty Trung Quốc tham gia vào các chuyến hàng ước tính, tổng cộng 18 siêu tàu chở dầu của Trung Quốc và 16 tàu cỡ lớn khác có thể được sử dụng để vận chuyển dầu thô của Nga vào năm 2023, đủ để vận chuyển 15 triệu tấn mỗi năm hoặc khoảng 10% tổng xuất khẩu dầu Urals. Một siêu tàu có thể chở tới 2 triệu thùng, các loại khác có thể chở 1 triệu thùng hoặc 0,6 triệu thùng. Tổng thống Phần Lan Sauli Niinisto mới đây cho biết nước này có thể tặng một số lượng nhỏ xe tăng Leopard 2 do Đức sản xuất cho Ukraine nếu các quốc gia châu Âu cũng quyết định làm như vậy. Kiev đã yêu cầu các phương tiện quân sự hạng nặng như Leopard 2. Nếu được giao, đây sẽ là một bước tiến đáng kể trong sự hỗ trợ của phương Tây cho Ukraine. Tổng thống Phần Lan nói với hãng thông tấn STT rằng họ chỉ có thể chia sẻ một số lượng hạn chế xe tăng do nước này cần vũ khí để bảo vệ đường biên giới dài với Nga. Ba Lan cho biết họ sẽ gửi tặng xe tăng Leopard 2 tới Ukraine nếu có một liên minh lớn hơn các quốc gia EU làm như vậy, trong khi Đức cho biết họ không có kế hoạch gửi bất kỳ xe tăng Leopard nào. Văn phòng Tổng thống Phần Lan cho biết trong một tuyên bố gửi qua email cho báo chí có đoạn, nếu quan điểm về xe tăng chiến đấu thay đổi và sự hợp tác chung của châu Âu hình thành thì đóng góp của Phần Lan là cần thiết. Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã chào đón Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida tại Nhà Trắng vào thứ Sáu ngày 13 tháng 1, cho biết Washington cam kết mạnh mẽ việc liên minh với Nhật, đồng thời ca ngợi sự gia tăng trong chi tiêu quốc phòng của Tokyo mới thông qua gần đây. Thủ tướng Kishida đang ở Washington trong chặng dừng chân cuối cùng của chuyến công du đến các cường quốc công nghiệp G7 và tìm cách củng cố liên minh trong bối cảnh Nhật Bản ngày càng lo ngại về các mối đe dọa từ Trung Quốc, Triều Tiên và Nga. Trong cuộc họp tại phòng bầu dục, Tổng thống Biden gọi hiện nay là thời khắc đáng chú ý trong liên minh Mỹ-Nhật và hai quốc gia chưa bao giờ thân thiết hơn. Ông nói, hãy để tôi chia sẻ rõ ràng, Hoa Kỳ hoàn toàn cam kết với liên minh. Ông đồng thời cảm ơn Thủ tướng Kishida về sự lãnh đạo mạnh mẽ trong việc hợp tác chặt chẽ về các vấn đề kinh tế và công nghệ.
Thủ tướng Kishida cảm ơn Tổng thống Biden vì vai trò của Hoa Kỳ đối với an ninh khu vực và cho biết Nhật Bản và Hoa Kỳ hiện đang đối mặt với một môi trường an ninh phức tạp và thách thức nhất trong lịch sử. Chúng tôi đã xây dựng chiến lược quốc phòng mới được công bố vào tháng trước nhằm đảm bảo hòa bình và thịnh vượng trong khu vực. Thủ tướng Kishida nói khi bắt đầu cuộc gặp trước đó với bà Kamala Harris rằng các chủ đề cho cuộc đàm phán của ông ở Washington bao gồm liên minh Mỹ-Nhật cũng như thiết lập một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Bà Harris cho biết mối quan hệ Mỹ-Nhật là bền vững như thép và hai bên sẽ ký một thỏa thuận về hợp tác trong lĩnh vực không gian. Tháng trước, Nhật Bản tuyên bố tăng cường năng lực quân sự lớn nhất kể từ khi Thế chiến thứ hai, được thúc đẩy bởi những lo ngại về các hành động của Trung Quốc trong khu vực. Các bộ trưởng ngoại giao và quốc phòng của Hoa Kỳ và Nhật Bản đã gặp nhau vào hôm thứ Tư, ngày 11 tháng 1, tuyên bố tăng cường hợp tác an ninh. Sau đó, các quan chức Hoa Kỳ ca ngợi kế hoạch xây dựng quân đội mạnh mẽ hơn của Tokyo. Kế hoạch cải cách của Nhật Bản sẽ tăng gấp đôi chi tiêu quốc phòng lên 2% GDP vào năm 2027 và mua tên lửa có thể tấn công tàu hoặc mục tiêu trên đất liền cách xa 1.000 km. Tổng thống Biden và Thủ tướng Kishida dự kiến cũng sẽ thảo luận về các vấn đề an ninh và kinh tế toàn cầu, bao gồm việc kiểm soát hoạt động xuất khẩu liên quan đến chất bán dẫn sang Trung Quốc, sau khi Washington tuyên bố hạn chế nghiêm ngặt việc xuất khẩu này vào năm ngoái. Nhật Bản hiện là Chủ tịch G7, cũng đã đảm nhận nhiệm kỳ 2 năm trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào ngày 1 tháng 1 và giữ chức Chủ tịch luân phiên hàng tháng của cơ quan gồm 15 thành viên này vào tháng 1 năm 2023. Thủ tướng Kishida nói rằng ông ủng hộ nỗ lực của Tổng thống Biden nhằm hạn chế khả năng tiếp cận của Trung Quốc đối với chất bán dẫn tiên tiến bằng cách hạn chế xuất khẩu. Tuy nhiên, ông chưa đồng ý tuân thủ các biện pháp hạn chế sâu rộng đối với xuất khẩu thiết bị sản xuất chip mà Hoa Kỳ áp đặt vào tháng 10. Các quan chức Mỹ cho biết Washington đang hợp tác chặt chẽ với Nhật Bản về vấn đề này và tin rằng họ có chung tầm nhìn ngay cả khi cấu trúc pháp lý của họ khác nhau. Càng nhiều quốc gia ủng hộ các biện pháp kiểm soát xuất khẩu thì chúng càng hiệu quả. Ông Robert Hur, người được bổ nhiệm làm công tố viên đặc biệt để điều tra liệu Tổng thống Joe Biden có xử lý sai các tư liệu nhạy cảm của chính phủ hay không, là một cựu quan chức cấp cao của Bộ Tư pháp, có kinh nghiệm trong các cuộc điều tra rò rỉ thông tin nhạy cảm. Được Bộ trưởng Tư pháp Hoa Kỳ Merrick Garland chọn cho vai trò này vào thứ Năm, 12 tháng 1, ông Hur là quan chức Bộ Tư pháp Hoa Kỳ dưới thời chính quyền Tổng thống Donald Trump. Bộ trưởng Garland cho biết ông Hur sẽ hành động với tư cách là một công tố viên độc lập để xác định liệu các hồ sơ mật từ thời ông Biden làm phó tổng thống có được lưu trữ không đúng cách tại dinh thự của đảng Dân Chủ ở Delaware và tại một số tổ chức tư vấn ở Washington hay không. Ông Hur sẽ kiểm tra liệu có bất kỳ cá nhân hoặc tổ chức nào vi phạm pháp luật hay không. Ông Hur được Tổng thống Trump bổ nhiệm vào năm 2018 với tư cách là giám đốc thực thi pháp luật liên bang ở Maryland và rời vị trí đó khi nhiệm kỳ tổng thống của ông Trump kết thúc vào đầu năm 2021. Tốt nghiệp trường luật Stanford và Đại học Harvard, ông Hur từng là trợ lý hàng đầu của Phó Tổng chưởng lý lúc bấy giờ là ông Rod Rosenstein trước khi được bổ nhiệm làm việc tại Maryland. Ông cũng từng làm thư ký cho cố chánh án tòa án tối cao của Hoa Kỳ William Rehnquist. Ông Hur đã nhận được giải thưởng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của Tổng chưởng lý trong nhiệm kỳ làm việc từ năm 2007 đến năm 2014. Ông cũng là phụ tá của ông Christopher Wray tại Bộ Tư pháp, trước khi ông Wray được bổ nhiệm làm giám đốc FBI. Sau khi được bổ nhiệm làm công tố viên đặc biệt, ông Hur nói, tôi sẽ tiến hành cuộc điều tra được giao với phán quyết công bằng, vô tư, không sợ hãi và không thiên vị. Luật pháp là thiêng liêng và tôi cam kết không một ai đứng trên pháp luật, từ người bình thường cho đến các lãnh đạo cao nhất. Nước Mỹ hùng mạnh như ngày nay là nhờ triết lý này và hệ thống luật pháp này. Phát ngôn viên Nhà Trắng và Tổng thống Joe Biden cho biết họ cam kết hợp tác với cuộc điều tra của công tố viên đặc biệt. Tổng thống Syria Bashar al-Assad mới đây cho biết các cuộc đàm phán với Thổ Nhĩ Kỳ nên dựa trên mục tiêu chấm dứt việc chiếm đóng đất đai của Syria và ngừng hỗ trợ những kẻ khủng bố, một ám chỉ về lực lượng do Ankara hậu thuẫn ở miền Bắc Syria. Trong bài phát biểu đầu tiên được công khai về các cuộc đàm phán mang tính bước ngoặt do Nga làm trung gian vừa qua, ông Assad nói thêm, cuộc gặp là tín hiệu tốt cho hòa bình ở Trung Đông. Ông Assad đưa ra những bình luận này trong cuộc gặp với đặc phái viên của Tổng thống Nga về vấn đề Syria là ông Alexander Lavrentiev ở Damascus. Thổ Nhĩ Kỳ là nước ủng hộ chính cho phe đối lập với Tổng thống Assad trong cuộc xung đột kéo dài 12 năm qua ở Syria, đồng thời đã gửi quân đội của mình tới các vùng phía Bắc Syria. Nga ủng hộ việc nối lại quan hệ giữa Damascus và Ankara, đã tổ chức các cuộc đàm phán giữa các bộ trưởng quốc phòng hai nước vào tháng trước và hướng tới cuộc gặp giữa hai bộ trưởng ngoại giao và cuối cùng là hai tổng thống.
Ông Lavrenti nói rằng Moscow xem cuộc họp của hai bộ trưởng quốc phòng là rất tích cực, hy vọng phát triển các cuộc đàm phán ở cấp bộ trưởng ngoại giao. Một nguồn tin thân cận với các cuộc đàm phán cho biết Syria muốn Thổ Nhĩ Kỳ rút quân khỏi các vùng phía Bắc và ngừng hỗ trợ cho ba phe đối lập chính. Syria muốn thấy sự tiến bộ về những yêu cầu đó thông qua các ủy ban theo dõi trước khi đồng ý tổ chức cuộc họp của hai bộ trưởng ngoại giao. Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu hôm thứ Năm ngày 12 tháng 1 cho biết ông có thể gặp người đồng cấp Syria Faisal Medat vào đầu tháng 2, bác bỏ thông tin cho rằng hai người có thể gặp nhau vào tuần tới. Syria chưa đưa ra bình luận chính thức nào về thời điểm diễn ra cuộc gặp như vậy, sẽ đánh dấu cuộc đàm phán cấp cao nhất giữa Ankara và Damascus kể từ khi cuộc nội chiến Syria bắt đầu vào năm 2011. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là kết thúc. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình sau.